Quý vị và các bạn thân mến, cuộc gặp thượng đỉnh giữa Tổng thống Mỹ Joe Biden và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình được kỳ vọng diễn ra bên lề cuộc họp của các nhà lãnh đạo dự diễn đàn hợp tác kinh tế châu Á-Thái Bình Dương tại San Francisco, dự kiến bắt đầu vào ngày 14 tháng 11 tới đây. Các quan chức Nhà Trắng đã nói với các phương tiện truyền thông Mỹ rằng cuộc gặp dự kiến sẽ diễn ra, nhưng chính phủ Trung Quốc vẫn chưa xác nhận việc ông Tập Cận Bình có cam kết gặp ông Biden hay không. Bộ Ngoại giao Trung Quốc cho biết con đường dẫn đến cuộc gặp thượng đỉnh ở San Francisco sẽ không thuận buồm xuôi gió và chính phủ hai nước không thể tự động biến điều đó thành hiện thực. Để đạt được mục tiêu này, hai bên phải quay trở lại Bali một cách hiệu quả, Bộ Ngoại giao Trung Quốc cho biết, đề cập đến sự đồng thuận mà ông Tập và ông Biden đã đạt được khi hai nhà lãnh đạo gặp nhau vào tháng 11 năm ngoái 2022 ở Indonesia. Tuyên bố của Bộ Ngoại giao Trung Quốc được đưa ra sau chuyến thăm của Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị tới Washington vào cuối tuần trước và có cuộc gặp với Tổng thống Joe Biden, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken và Cố vấn An ninh Quốc gia Mỹ Jake Sullivan. Tân Hoa Xã ngày 29 tháng 10 năm 2023 đưa tin, phát biểu tại cuộc gặp, Ngoại trưởng Vương Nghị nêu rõ, bất chấp những bất đồng, cả Trung Quốc và Mỹ đều tin rằng việc duy trì đối thoại giữa hai nền kinh tế hàng đầu thế giới là cần thiết và có lợi cho đôi bên. Hai nước đều hy vọng ổn định và cải thiện quan hệ song phương càng sớm càng tốt, cũng như nhất trí hợp tác hướng tới tổ chức một cuộc gặp thượng đỉnh giữa nguyên thủ hai nước tại San Francisco, Mỹ. Theo tờ The Guardian, Nhà Trắng thông báo Tổng thống Mỹ Joe Biden đã mời Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình tham dự hội nghị cấp cao Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á-Thái Bình Dương, APEC, vào tháng 11 tới tại San Francisco, đồng thời nhấn mạnh Washington và Bắc Kinh đang nỗ lực hướng tới một cuộc gặp trực tiếp giữa lãnh đạo hai nước bên lề hội nghị. Ngoại trưởng Vương Nghị nhấn mạnh, con đường tới San Francisco không bằng phẳng và không phải nghiễm nhiên. Để thực hiện mục tiêu này, Mỹ và Trung Quốc cần nghiêm túc thực hiện những gì đã nhất trí tại cuộc gặp giữa Tổng thống Joe Biden và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình, bên lề hội nghị thượng đỉnh nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi hàng đầu thế giới G20 ở Indonesia hồi tháng 11 năm 2022, vượt qua các rào cản, tăng cường đồng thuận và tích lũy kết quả. Ngoại trưởng Vương Nghị kêu gọi các chiến lược gia Mỹ tiếp tục có tiếng nói phù hợp, góp phần giải quyết một cách đúng đắn những khác biệt giữa hai nước, đóng góp trí tuệ vào sự phát triển lành mạnh, ổn định của quan hệ song phương. Về phần mình, các chiến lược gia Mỹ nhất trí cho rằng mối quan hệ ổn định giữa Washington và Bắc Kinh là vì lợi ích của hai bên. Hợp tác Mỹ-Trung đã, đang và sẽ đóng vai trò quan trọng vào việc giải quyết các vấn đề nóng của khu vực và thế giới. Các chiến lược gia Mỹ ủng hộ hai nước nối lại đối thoại trên các lĩnh vực, thúc đẩy hợp tác về kinh tế, thương mại, khoa học công nghệ. Ngoài cuộc gặp với các chiến lược gia Mỹ, trong khuôn khổ chuyến thăm, Ngoại trưởng Vương Nghị đã hội đàm với người đồng cấp Mỹ Antony Blinken, gặp Tổng thống Joe Biden và Cố vấn An ninh Quốc gia Jake Sullivan. Ngoại trưởng Vương Nghị trở thành quan chức cấp cao nhất của Trung Quốc thăm Mỹ trong gần 5 năm qua. Đây cũng được xem là chuyến thăm đáp lễ được chờ đợi từ lâu sau khi một số quan chức hàng đầu của Mỹ, trong đó có Ngoại trưởng Blinken, thăm Trung Quốc hồi giữa năm nay. Giới phân tích tin rằng, chuyến thăm Mỹ của Ngoại trưởng Vương Nghị sẽ mở đường cho một cuộc gặp giữa Tổng thống Joe Biden và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình vào tháng 11 tới tại San Francisco, vốn rất được kỳ vọng có thể góp phần ổn định và cải thiện quan hệ Mỹ-Trung, giữa lúc mối quan hệ của hai cường quốc căng thẳng vì những bất đồng ngày một sâu sắc về an ninh và ổn định toàn cầu. Bản tin trên kênh tin tức Hot 24 giờ đến đây xin được tạm dừng. Nếu quý vị và các bạn thấy nội dung video hay xin hãy nhấn like, bình luận và chia sẻ. Quý vị và các bạn nhấn đăng ký kênh và nhấp vào biểu tượng chuông dưới góc phải màn hình để nhận được thông báo những video tải lên mới nhất. Cảm ơn quý vị và các bạn.